Để lan đoan Bridal mách bạn cách trang điểm cô dâu tự nhiên tạo ra vẻ đẹp tươi trẻ và dịu dàng, không quá nặng nề hay phô trương nhé. 1. Chuẩn bị da Rửa mặt sạch sẽ với sữa rửa mặt và nước ấm. Sử dụng tôn nờ để cân bằng độ pH da. Thoa kem dưỡng ẩm để da mềm mịn và ẩm mượt. 2. Lớp nền nhẹ nhàng Chọn một loại kem nền nhẹ, có độ che phủ vừa phải để làm dịu đi những vết thâm và khuyết điểm trên da. Dùng một bông mút hoặc cọ lớn để tán đều kem nền lên mặt. 3. Che phủ khuyết điểm. Dùng một concealer có sắc thái tương đồng với da để che phủ các vết thâm, tàn nhang và mụn. Nhớ chỉ dùng một lượng nhỏ và tán nhẹ nhàng để tránh tạo cảm giác nặng nề. 4. Phấn phủ. Dùng một lớp mỏng phấn phủ để giữ cho lớp trang điểm lâu trôi và giảm thiểu bóng dầu. 5. Trang điểm mắt tự nhiên Chọn một bảng màu mắt tự nhiên với các sắc thái nhẹ nhàng như màu nuy, nâu nhạt, hồng nhạt. Tán màu nhẹ nhàng trên bầu mắt và chân mày để làm nổi bật đôi mắt mà không quá cầu kỳ. 6. Tạo mi cong và mascara Sử dụng kẹp mi để tạo cong cho mi mắt tự nhiên. Thoa một lớp mascara mỏng để làm dày và dài mi mắt một cách tự nhiên. 7. Chọn son môi nhẹ nhàng Chọn son môi có sắc thái gần giống màu môi tự nhiên của bạn hoặc màu nuôi nhạt. Nếu muốn tăng tính ẩm mượt cho đôi môi, hãy thoa một lớp son dưỡng môi trước khi sử dụng son môi. 8. Tạo lông mày tự nhiên Sử dụng bút kẻ lông mày để tô điểm và tạo độ tự nhiên cho lông mày. Tránh kẻ lông mày quá sắc nét, hãy tô một cách nhẹ nhàng và tự nhiên. 9. Gương mặt tự nhiên Dùng một chút phấn màu hồng nhạt hoặc cam nhạt để tạo sự sáng sủa và tươi tắn cho gương mặt. 10. Xịt phấn cố định. Cuối cùng, xịt một lớp phấn cố định để giữ cho lớp trang điểm tự nhiên luôn tươi mới và lâu trôi trong suốt cả ngày. Nhớ rằng trang điểm cô dâu tự nhiên tập trung vào việc làm nổi bật vẻ đẹp tự nhiên của bạn, giúp bạn tự tin và thoải mái trong ngày cưới quan trọng của mình. Hãy thử trang điểm trước ngày cưới để đảm bảo bạn thực sự hài lòng với kết quả cuối cùng. Đến với London Bridal để được tư vấn và make up một cách hoàn hảo và ưng ý nhất.